Tôm mực xào chua ngọt, hương vị hấp dẫn không thể bỏ qua. Trong những buổi họp mặt bạn bè hay bữa cơm gia đình, việc có một món ăn vừa ngon miệng lại dễ thực hiện luôn là lựa chọn ưu tiên. Tôm mực xào chua ngọt chính là một món ăn như vậy. Với sự hòa quyện hoàn hảo giữa hải sản tươi ngon và nước sốt chua ngọt đậm đà, món ăn không chỉ đánh thức vị giác mà còn khiến bữa cơm trở nên đặc biệt hơn. Không cần phải là đầu bếp chuyên nghiệp, bạn vẫn có thể làm được món ăn này với vài bước đơn giản. Hương vị chua ngọt cân bằng. Màu sắc bắt mắt từ các nguyên liệu như tôm, mực, cà chua, mướp khiến cho món ăn trở nên hấp dẫn và nổi bật trên bàn ăn. Đây cũng là cách tuyệt vời để bạn giới thiệu với bạn bè những món hải sản dễ làm nhưng vô cùng thơm ngon. Nguyên liệu cần chuẩn bị: 150g tôm sú rửa sạch, bóc vỏ, bỏ đầu và rút chỉ đen ở lưng. 300g mực ống tươi, sau khi mua về cần được làm sạch, bóc bỏ phần ruột bên trong và rửa sạch. Tiếp đó, cắt mực thành từng miếng vừa ăn. 2 trái mướp non được gọt vỏ và 1/2 bắp cải trái tim rửa sạch, thái thành từng miếng vừa ăn. 2 quả cà chua thái muối cau. Hành tây cắt khúc, tỏi băm nhỏ. Ớt đỏ cắt lát mỏng, thêm chút cay nồng cho món xào thêm phần hấp dẫn. Dầu ô liu, dầu hào, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Xào chua ngọt, cho một ít dầu ăn vào chảo, làm nóng chảo rồi cho tỏi băm vào phi thơm. Tiếp theo, cho lần lượt tôm và mực vào xào với lửa lớn để giữ được độ giòn của hải sản. Xào khoảng 2-3 phút cho đến khi tôm và mực săn lại. Thêm bắp cải trái tim, cà chua vào chảo vào xào tiếp, khoảng 1 phút cho tiếp mướp và cần tây vào xào. Khi cà chua mềm và mướp bắt đầu tỏa mùi thơm, cho ít nước mắm, đường, giấm và tương ớt vào. Khuấy đều cho đến khi hỗn hợp sánh lại và thấm vị, nêm nếm vừa miệng, thêm ớt và tiêu đen để tạo màu sắc và hương thơm cuối cùng cho món ăn. Thưởng thức bày món tôm mực xào chua ngọt ra đĩa, trang trí thêm rau thơm nếu thích. Món này ăn kèm với cơm nóng là sự lựa chọn tuyệt vời cho bữa cơm gia đình. Chỉ cần dọn ra một mâm cơm đơn giản với món tôm mực xào thơm lừng, nóng hổi, thêm vài món ăn phụ nhẹ nhàng như rau xào hoặc canh chua, chắc chắn mọi người sẽ bị thu hút ngay từ cái nhìn đầu tiên. Bạn có thể mời bạn bè thưởng thức món ăn với câu nói như: đã bao lâu rồi chúng ta chưa có một bữa ăn đậm vị hải sản. Món tôm mực xào chua ngọt này chính là lựa chọn hoàn hảo cho chúng ta cùng nhau thưởng thức và ôn lại những kỷ niệm đấy. Hãy để bữa ăn không chỉ là một buổi họp mặt thông thường mà còn là cơ hội để kết nối và tận hưởng những khoảnh khắc vui vẻ. Nhâm nhi món tôm mực xào chua ngọt trong tiếng cười nói rôm rã sẽ khiến buổi tối của bạn thêm phần trọn vẹn. Hãy dành thời gian bên gia đình và bạn bè, thưởng thức những khoảnh khắc đáng nhớ và chia sẻ niềm vui từ bữa ăn ngon này. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến phiêu lưu ẩm thực tiếp theo nhé!